Ai có quen là thì quay trúng nhá, tang thế nào vào đây. Hẹn chúng ta ra cổng công viên nước Đầm Sen này này. Thì chúng ta là nhà thủy tạ đấy nhá. Cho anh xem luôn. Đây là hơi tối tí nên là khó nhìn. Đây cổng công viên nước Đầm Sen đây. Thằng Ngáo nhá, ra đây nhanh. Hẹn tao ra đây thì ra nhanh lên. Anh ơi, nó hẹn ở công viên nước Đầm Sen đây, em đang đứng ở cái nhà cổng Đầm Sen đây này anh này. Anh Quang ạ. Lê Dũng đúng rồi. Anh Trường Nam Hải Dương à? Em biết rồi, nhưng mà con chó nó to mồm nó mà hẹn em ra đây để em xem nó có dám ra không. Ai quen đấy, biết gì nó hoặc là có tên nick kết bạn với nó, tang tên nó vào đây. Thằng Bánh Ngáo nhá. Đang núp công viên nước Đầm Sen luôn. Cứ để ý nó nhá. Mày em đứa trộm.